thầy sẽ đây là đọc nhé bạn chẳng dùng một sắc xa để cần nặng chấm luôn này bị sao lên vì lệch môi đo lệch pram cái ăn dạng bên lệch class ta chẳng dùng chọc đám được học nhiều tới one lệch muối two lệch phí three lệch 7 4 lệch 4 5 lệch 5 6 lệch 6 7 lệch 7 8 lệch 8 9 lệch 9 10 lệch 10 11 lệch 11 12 lệch 12 13 lệch 13 14 lệch 14 15 lệch 15 ok chăng con chập đàm an đang bình mà đo tiền ai cái vậy lấy pi mũi đo đập pram thằng an làm bình đo tiền 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 13 14 14 15 15 30 I can spell one O N E spell bên đây taประกอบ ta lệch muối kia ta xe chẳng mạch là lệch muối chẳng dương mình ta xe I can spell okay. One O N E N E anh ấy ta xe so cùng đại thông bây giờ ta xe cùng đại tối cứ dòng mạch tới cứ trẻ O N E one one ta I can spell two ประกอบ lệch p mới three W O two lowercase three W O តើខ្ញុំប្រកបលេខ3បងស្ដាប់តិចមើល I can spell number 3តើប្រកបបន្តិចមើលលេខ3យើងប្រកបអអង់គ្លេសហ្នឹងមានអក្សរអីខ្លះចេញពីអ្នកមកគេណាតោះតាមបាត់ណាបងហ្នឹងក៏លេខ3ប្រកបលឿននេះលេខ3បាទប្រកបគេអង់គ្លេសលេខ3 T H O double E 3 H O double E 3 តោះលេខ4 4មកប្រកបលេខ4បងមួយមកឲ្យក្រៅពីហ្នឹងយើងទៅរៀនខ្លួនឯងតោះលេខ4មានអក្សរខ្លះលេខ4 4 O អីគេនេះ I can spell for O O អីអក្សរ F F O អីទៀត U O បាញ់ចែកដាច់អូខេអញ្ចឹងអរគុណច្រើនសម្រាប់ការចូលរួម